Quý vị và các bạn thân mến, trong hành trình xuôi về miền Nam nước Pháp thì hai chị em mình Toản Toản và Kim Quỳnh, Queenie đã trải qua rất là nhiều cái điểm đến thú vị. Tuy nhiên hôm nay thì hai chị em mình rất hân hạnh được dẫn dắt quý vị xuôi dòng lịch sử về với một tòa lâu đài hay là một cung điện em ha. Dạ. Nó có tên là Đây là tòa thành Carcassonne. và đây là một cái tòa thành được xây dựng từ cái thời Trung Cổ, mà cái quần thể kiến trúc của nó tạo cho mình có cảm giác giống như là một cái miền cổ tích vậy đó. Dạ. Rất là nhiều lần mình đã đi ngang qua cái xứ Occitanie này và mình luôn mơ ước có một ngày nào đó mình sẽ được đặt chân tới đây, chiêm ngưỡng cái vẻ đẹp kiến trúc này. Nhưng mà suốt nhiều năm ở đây thì mình vẫn chưa bao giờ được đặt chân vào. Hôm nay thì mình rất là vui bởi vì cùng đồng hành với mình đó là có người em thân thiết, em Quỳnh cùng đi với mình. Em cảm thấy thế nào về cái chuyến đi này? Em rất là háo hức luôn và nhìn tới đây thì như là một cái tòa lâu đài trong cổ tích, và em rất là muốn khám phá bên trong có những cái gì. Đặc biệt là mình nghĩ là tất cả quý vị cũng sẽ yêu thích cái nơi này thôi, bởi vì nguyên cái tòa thành này cũng như cái thành phố này nó được xây dựng từ cái thời kỳ đồ đá mới thôi quý vị. Giờ thì mời quý vị và các bạn cùng với hai chị em mình đi khám phá toàn thể cái khu thành này nhé. Trước mắt của chúng ta đã hiện ra toàn bộ cái tòa thành. Đó là một cái quần thể, một cái cụm kiến trúc, một cái tòa thành cổ. Nó vừa là thành mà nó vừa là nó giống như một cái gọi là cái citadel, một cái pháo đài cổ, và trong đó nó có quần thể, nó có cả lâu đài của bá tước, rồi nó có các cái nhà thờ vân vân. Rất là nhiều cái công trình, hứa hẹn là sẽ có nhiều điều hấp dẫn, nhiều điều thú vị để cho chúng ta chiêm ngưỡng. Cái cụm lâu đài và thành cổ thì nằm ngay trên ngọn đồi ha. Nhìn xuống xung quanh thì ta có sông, có suối, có hồ. Nhà này giống như trong kiểu giống như cái tòa nhà Disneyland. Đúng rồi. Ý tưởng của cái kiểu này nó cũng giống vậy đó. Như giờ mình bắn pháo bông lên nữa. Đúng rồi, ở đây nó có rất là nhiều lễ hội, quanh năm suốt tháng diễn ra nhiều lễ hội. Thành ra là mỗi năm nó đón tới khoảng 7 triệu khách du lịch tới tham quan. Và mình nghĩ với cái lượng khách đó thì đúng là cái cư dân vùng này họ sống nhờ vào du lịch là cũng khá khỏe rồi. Bữa nay trời gió và mây mù chứ không có nắng, cho nên là hai chị em mình phải trở lại thả bikini ra từ giã miền biển Địa Trung Hải. Hai chị em mình lại mặc lại những cái bộ đồ của miền núi. Nhưng mà không sao, bởi vì có rất nhiều khán giả của kênh mình rất tha thiết được chiêm ngưỡng những cái lâu đài ở Pháp, cho nên mình sẽ cố gắng quay cho quý vị coi. Biết đâu là có công chúa ngủ trong rừng mà cũng sẽ có cả hoàng tử ngủ trong rừng và hoàng tử ngủ quên mấy ngàn năm nay. Để chờ em Quỳnh. Đông quá, mệt quá hả? Mục đích của em Quỳnh là coi thử khai quật hết thử tất cả các phòng, coi thử có hoàng tử nào còn ngủ quên hay không. Cái gì? Nguy hiểm quá. Trời, chị không dám cho con chị làm vậy đâu. Có những du khách đang dắt những chú cúng, những chú thú cưng của mình đi dạo. Đó. Tòa thành thì to, dài, rộng. Một cái tòa tròn tròn vậy thôi nè, là nó lớn chắc cũng bằng một cái nhà của người ta rồi đó. Người ta nói là những cái tháp chính của nó đó là được xây dựng từ cái thời Gaulois và Roman, tức là xây dựng từ lâu lắm rồi. Thành phố nó được hình thành từ thời kỳ đồ đá mới lận. Còn cái số còn lại thì nó được xây vào cái thời kỳ Trung Cổ, thời kỳ La Mã, thế kỷ 12, thế kỷ 13 rồi cũng có. Em Quỳnh vừa phát hiện ra bên kia có một cái gì? Hotel. Nhìn nó xanh mướt ha, nhìn cái cảnh nó xanh mà nó có vẻ gì đó rất là quê nhà, nó thân thương. Nhìn cái mái nhà như vậy là mình có cảm giác nó thân thương, nó như là cái ngôi nhà chào đón mình chứ không phải là một cái hotel, một nơi nghỉ trọ, mà là giống như cái sân nhà vậy đó. Nhìn rất là thích. Dưới kia là thành phố mái ngói hồng hồng ha.
Đây là một tòa thành Trung Cổ và nó là trung tâm của cái quận Carcassonne luôn. và nó thuộc về cái vùng Occitanie của nước Pháp. Mỗi cái tháp nó có một cái tên. Và nó tương ứng với 5 người con trai của Casaron. Thì thôi bây giờ có 5 người con trai thì em chừa ra, em coi em kiếm một anh nào mà được nhất đi, rồi em còn chia lại cho bà chị em bạn bè với chứ. Đúng không? Em báo nha. Ờ. Không biết là chồng anh là em chọn ai hay là ai chọn em? Không, mình phụ nữ hiện đại mình có quyền chọn em ạ. Mình đừng để người ta chọn mình phải chọn. Em chọn cái người mà em cho rằng là được nhất, hợp nhất. Xong rồi còn thì em chừa lại cho chị em chia nhau. Tượng này sao nó làm cho chị có cảm giác giống như là tượng nhân sư vậy đó. Nó hơi có cái đầu, tại vì cái đầu nhô cái đầu hơi đẩy cái tướng đúng không? cái đầu hơi ca, hơi đa so với cái người. Cái này là cái quần thể mà được UNESCO công nhận là di sản văn hóa lịch sử. Chú khi chú nói đi qua cái cổng này phải cúi đầu xuống chứ không thôi là nó đụng đầu. Bác xe bảo là chú nói quý. Chú nói cúi xuống chứ không thôi đụng đầu. Wow, quá là lộng lẫy, quá nguy nga. Tụi mình đang bước chân trên những cái viên đá mà những con người ta sống cách mình cỡ khoảng 8, 9, 10 thế kỷ. Người ta cũng đi, cũng sống, cũng sinh hoạt và có những cái đời sống, những thăng trầm lịch sử đã trải qua trên mảnh đất này. Mình cảm thấy rất là may mắn ngày hôm nay được tham dự vào một trong 7 triệu khách du lịch hàng năm đến thăm cái nơi này. Bây giờ thì chúng ta sẽ xuyên qua cái cổng này để đi vào bên trong cái lâu đài và tham quan cái bức tường thành này. Cái phí để vào trong này là 9,5 € một cháu. Điều đó rất là thực tế đúng không? Nhưng mà mình nghĩ là nếu mà tới đây rồi mà không đi vào tham quan cái phần này thì nó thiếu sót quá đúng không? Wow, bước vào đây thì nó mở ra một cái không gian rất là rộng với một cái khoảng sân rất rộng thưa quý vị. Những cái viên gạch này đó, cái màu sắc tự nhiên của nó là hồng vàng, cho nên mình nghĩ nếu có nắng lên đó thì nó sẽ sáng rực lên, nó đẹp hơn rất là nhiều. Xung quanh chúng ta thấy có nhiều cái đỉnh tháp, và chúng ta sẽ lần lượt đi lên trên và tiếp cận trên những cái đỉnh tháp đó nha quý vị. Ở đây thì là người ta sắp xếp những cái viên gạch hồng, gạch vàng xen lẫn vào nhau rất là đẹp. Cái lâu đài này người ta gọi là cái lâu đài Château Comtal, có nghĩa là lâu đài của bá tước Comtal. Nó đã được tu sửa trùng tu vào năm 2003. Wow. Bây giờ đi lên hay đi xuống? Đúng rồi, đi lên. Chừng nào mình thích đi xuống thì mình xuống. Rồi mình sẽ vòng qua đó. Trong này có vẻ là chỉ có ánh sáng đèn thôi, rất là huyền bí. Ở đây người ta trong những cái kính này thì có sách nè, có một cái kiếm của nó. Nó cái mạc này của Italy, của Ý nè. Gần cả ngàn năm qua thì chắc người ta cũng phải trùng tu lại nhiều á. Nhưng mà mình nghĩ cái việc trùng tu ở đây là nó cũng rất là hợp lý thôi, bởi vì nó mang lại cái ngân sách, cái lượng khách du lịch về đây và mang lại cái nguồn ngân sách khá lớn từ nó, cho nên nó cũng xứng đáng để được trùng tu và nó cần được trùng tu. Wow, một cái mô hình. Wow, Như các bạn thấy, thành cổ Carcassonne tọa lạc trên một cái khu đồi cao ráo ha. Và xung quanh nó thì thành phố sau này phát triển nằm xung quanh thì thấp phía dưới thôi. Đây là một cái thành cổ với quy mô của một cái ngôi làng thưa các bạn. Và đồng thời nó cũng là một cái công trình quân sự. Các bạn thấy rõ là nó được bao bọc bởi 2 cái bức tường thành ha, được xây dựng lần lượt vào những thời điểm khác nhau. Toàn bộ tòa thành nằm trên một cái diện tích khoảng 7 hectare và có tổng cộng là khoảng 52 cái tháp canh như thế này.
sau nhiều biến đổi thăng trầm thì nó cũng phát triển rất rực rỡ vào thế kỷ thứ 10 với những cái nhà thờ vô cùng lộng lẫy và tráng lệ như các bạn đang thấy đó. Tuy bề thế là vậy, nhưng mà tòa thành này cũng đã từng bị đánh bại và bị hạ dưới cái cuộc thập tự chinh do giáo hoàng Anosson Đệ Tam phát động. Và tử tước của thành Carcassonne đã bị bắt và đã chết ở trong tù. Có một cái khung cửa có thể nhìn ra bên ngoài thành phố. Wow, rất rõ ràng ha, các bạn thấy ha. Đó, phố xá ở bên dưới đó. Mỗi một cái tòa tháp thì nó rất là rộng thưa quý vị. Ông Quỳnh đã tìm thấy một cái mái ngói, một cái đỉnh tháp với một cái mái ngói vảy rồng. Mình kêu là thành phố và ở đây họ cũng ghi thành phố, nhưng mà các cô kia cũng nói là cái quy mô trong này chỉ là một ngôi làng thôi. Mình chị hỏi có phải là city town gì không thì cô khẳng định nó là một ngôi làng, một cái village. Người ta làm lại cái lối đi bằng gỗ, chứ hồi xưa làm gì có cái kiến trúc, có cái vật liệu sắt này. Wow, trời đất ơi, trời ơi, tôi đi chết đây thưa quý vị. Nó đẹp gì mà nó đẹp dữ vậy không biết nữa. Tại sao phải đẹp như mộng như mơ vậy mới chịu. Wow, rất là nhiều cái tòa lâu đài và mỗi cái tháp thì rất là lớn, nhưng mà người xưa thường thì họ tạo ra những cái lối đi, những cầu thang nó nhỏ nhỏ, nó rất là chật chội. Vậy rồi lỡ mà giặc nó dí thì tuôn chạy thì chạy làm sao. Dọc là coi như là tất cả các cái view ba bên bốn phía mình đều có thể chiêm ngưỡng được hết. Hồi nãy mình đi từ cái cổng kia vô nè, thì bây giờ mình đã ra tới đây rồi. Bạn bè mà muốn chụp hình đẹp á thì đem nguyên ekip tới đây và chụp cho nhau á thì chị nghĩ là rất là tuyệt vời. Nó có rất nhiều góc để mọi người lựa chọn. Đúng. Trên cầu mọi người đi ríu rít líu lo, các em nhỏ nói chuyện rôm rả dễ thương quá. Cái ai mà chụp hình cưới thì tới chỗ này là xoay bất cứ hướng nào cũng ra hình đẹp. Bây giờ mình đi xuống dưới đó. Yes, it's a big city. Cái vé để tham quan nó có giá là 9,5 € và nó gồm có 2 phần. Một là cái phần lâu đài là mình đang tham quan đây, và phần thứ hai là cái phần tòa thành nữa. Mà hồi nãy mình tưởng đâu là đây là bao gồm cái tòa thành rồi. Cô nhân viên, cô nói sắp hết giờ tham quan rồi, gần đóng cửa rồi, nhưng mà mình vẫn chưa tham quan cái tường thành, cho nên là phải tranh thủ đi chứ ở trên đó đẹp lắm. Và đây thưa quý vị, bây giờ tụi mình đang bước đi trên cái bức tường thành bao quanh cái Cité Carcassonne. Tụi mình phải đi một cách vội vã bởi vì giờ đóng cửa cái tường thành đang bắt đầu. Mà cô nói là cái tường thành nó đẹp lắm, cho nên cô cũng không muốn tụi mình miss cái chi tiết đó. Cô nói sẽ tốt cho mình nếu như mình tham quan cái tường thành. Bởi vì cái vé thì đã mua hôm nay rồi. Có một chú cũng đi chung với nhóm của mình đây, là những người khách cuối cùng. Mình đi tới đâu họ đóng cửa tới đó. Cảm giác như mình có hai vệ sĩ. Từ mọi ngóc ngách thì đều có những cái chi tiết rất là đẹp và rất là đầy cái tính lịch sử, đầy những cái câu chuyện trong đó. Rất là nhiều cái chi tiết mà người ta triển lãm ở đây. Có một người nằm ở đây trên cái có lẽ là cái quan tài của họ, giống như những vị vua, những cái vị quý tộc, người ta cũng được chôn và người ta làm một cái tượng ở trên này. Thế này. Những người già cũng đi du lịch và được nhân viên ở đây người ta hỗ trợ việc đi lên đi xuống cầu thang. Nếu họ gặp nha, bình thường đây là giờ đóng cửa cho nên họ gặp thì họ giúp, chứ còn bình thường thì phải tự đi. Wow, dưới đây là
Rất là nhiều cái mình nghĩ đây là những cái nơi mà những cái chi tiết decor trong những cái tường thành, hoặc là thậm chí mình nghĩ có thể là nó tạo cảm giác như nghĩa trang, những hàng mộ chía, những cái view nhìn ra thành phố. Và ở đây có một cái giống như là cái fontaine. Đúng rồi, đây là fontaine chị ạ. Đúng không em? Đây là Fontaine ha. Dạ. Cái Honpa là cái tường thành để bảo vệ cái city này. Cũng không muốn mình bỏ qua chi tiết này, tại vì muốn đi vô đây tham quan thì cái vé đó là bao gồm tham quan lâu đài và tham quan cái tường thành luôn. Cho nên là của nó là sẽ tốt cho bạn nếu bạn tham quan nó, vì nó đẹp lắm. Asset Anthony không được vô lối này. Của nó còn 2 phút. Còn 2 phút mà của vẫn lùa mình đi. Đây là lối ra. Của nói là ở đây đẹp lắm cho nên là mình cần phải đi lên đây. Đây những cái lỗ châu mai ha, người ta canh ở trong này, người ta bắn tỉa ra nếu như thấy có kẻ địch ha. Rất là nhiều những cái lỗ như thế này. Đặc biệt là nhìn xuống, tranh thủ nhìn xuống như thành phố. Wow. Khi nào không có kẻ địch thì thò mặt ra đây ngắm thành phố. Đó giống như em Quỳnh đó, đang lúc bình yên thì thò mặt ra ngắm thành phố, mà có kẻ địch đó thì trốn phía sau những cái lỗ châu mai nhỏ nhỏ và bắn tỉa ra. Đây là một cái mái ngói nó ngang bằng với mình rồi, những cái mái nhà nó đang ở cái tầm cao ngang với mình rồi. Giờ em Quỳnh còn cao hơn nó nữa luôn. Mình đã được đi vào cái tháp này, hay quá. Cẩn thận cái bước chân. Trời nó hẹp mà nó sâu, nó đứng ha. Nhưng mà may là người ta có làm cái thanh sắt để cho mình bước. Tới nơi rồi hai em ha. Ở dưới kia cũng có đường để đi. Mái ngói này nó vừa rêu phong cổ kính mà nó vừa sáng sủa, nó vừa đẹp. Cô nói là cái thành phố này nó rất lớn, đây là cái thành phố lớn nha. Wow. Trời đẹp quá. Trời ơi đẹp quá là đẹp. Cái thành này. Đúng rồi. Hèn gì của xua mình ra cho được. Cô nói đừng có để lỡ cái này. Thực ra lúc mình xuống mình cũng có thể đi ra rồi, nhưng mà mình nên tham quan cái này. Trong kia là có một cái khoảng sân ha. Cây lá thì những mùa. Đúng rồi. Có một cái con đường ở đây. Con đường này nó dẫn đi đâu? Nó cứ đi sâu vô lại trong lâu đài. Ngày nay ở thành cổ Carcassonne, chúng ta chỉ thấy những cái dòng khách du lịch tham quan và chiêm ngắm cảnh đẹp, trông có vẻ rất là yên bình. Nhưng quá khứ của nó là biết bao nhiêu cuộc chiến đẫm máu. Nào là chiến tranh tôn giáo giữa cái nhánh Công giáo và nhánh Tin lành, rồi giữa Công giáo với Ả Rập và Công giáo với chính thống giáo ở phương Đông. Nói chung là rất nhiều cuộc chiến đã đi qua trên thành cổ Carcassonne. Có khi thì nó trở thành vùng đất của hoàng đế Pháp, và cũng có khi thì nó trở thành một cái thành cổ hoang phế tiêu điều. Mấy anh bảo vệ này anh còn phải đóng cửa, nhưng mà anh cũng rất là độ lượng với mình á. Anh cứ thấy mình đứng lại mình quay, nhưng mà anh vẫn chấp nhận. Và anh nói là dễ hiểu thôi. Mình nói xin lỗi anh vì tôi phiền anh quá. Anh nói dễ hiểu thôi bởi vì nó đẹp quá mà. Và nói mấy anh may mắn quá vì mấy anh được làm việc ở trong cái khung cảnh này. Anh nói đúng rồi, tụi tôi may mắn. Cứ đi vòng vòng ngắm cảnh ở trên đây mà thấy thích lắm các bạn.
có nghĩa là cái tòa thành này nó bao xung quanh toàn bộ cái city, cái thành phố cổ này, và mình cứ đi xung quanh nó vậy đó, ngắm cảnh. Wow, ở đây có một cái khán đài, một cái nhà hát cổ thì đúng hơn, rất là nguy nga tráng lệ. Từ bên ngoài mình nhìn vô tòa thành này mình đã thấy nó hút hồn rồi, mà từ bên trong này, đứng trên cao này nhìn ra toàn thể thành phố, mình cũng bị say đắm bởi cái vẻ đẹp bát ngát mênh mông và thịnh vượng trù phú của nó thưa các bạn. Ai kêu tôi đó có mặt chó tôi đây. Đẹp quá là đẹp đi trời ơi, đẹp muốn xỉu luôn. Nó đẹp gì mà nó đẹp muốn té xỉu luôn các bạn ơi. Trời ơi, từng cái tòa tháp của lâu đài nó lấp ló ra. Đằng sau mình là những vị khách cuối cùng vẫn còn đeo bám để chụp hình. Và hai anh bảo vệ vẫn rất kiên nhẫn đứng chờ để đóng cửa. Mình đi tới đâu họ đóng cửa tới đó. Cái con người của mình á, Không có cái gì mà khó khăn mà không qua được ấy. Không có gì là không làm được đúng không? Không có gì là không thể đúng không? Trở lại hay không chứ không gì không thể. Nhưng mà tuy vậy thì chúng ta cũng rất là nhỏ nhắn và khiêm nhường trong cái bao la của vũ trụ, của thiên nhiên. Gần tới lối ra rồi, nhưng mà mình vẫn chưa đi hết cái bức tường thành này đâu các bạn. Vẫn còn một phần nữa mà hiện nay người ta đóng lại. Vài năm nữa thì người ta sẽ mở ra cho mình tham quan toàn bộ luôn. C'est bientôt fini. C'est bientôt fini, monsieur. Bientôt. Oui. On est bien avec vous. Oui, merci beaucoup. Vous êtes très gentil, très généreux. Oui. Parce que peut-être je viens ici pour une fois dans la vie, c'est pour ça, oui. Ouvert, donc, 2024, ça va ouvert, c'est gratuit? Oui. Wow. Non, mais Mais c'est ouvert tous les... tout le rempart sera ouvert. C'est vrai? De la cité, ouais. Ça veut dire aujourd'hui on visite une petite partie. Voilà, c'est ça. C'est vrai. Quỳnh, anh nói là vào năm 2024 đó thì họ sẽ mở cửa toàn bộ cái tường thành này để cho mình tham quan, không miễn phí chứ mà mở cửa, còn bây giờ mình chỉ tham quan một phần nhỏ của nó thôi. Còn hiện nay thì cái phần này đã bị đóng lại đây bởi cái cửa này. Có một cái nghĩa trang kìa. Đúng rồi. Mà nó sẽ còn dài lắm. Họ sẽ mở cửa sao? Merci beaucoup. Merci. À bientôt. À bientôt. Oui. Prochaine Oui. À bientôt, j'espère, parce que je pense que je suis tombée amoureux de cet endroit. Il y en a beaucoup de gens qui tombent amoureux. Anh nói là anh không biết lý do tại sao, nhưng anh nhìn mình thì anh nghĩ rằng là mình sẽ trở lại đây một lần nữa. Và mình thật sự là đây là cái điểm đến mơ ước của mình từ lâu rồi, và mình cảm thấy rất là vinh dự được đặt chân tới đây, cũng như là 7 triệu du khách khác hàng năm cũng đã đặt chân tới chốn này, cái chốn thần tiên mơ mộng này. Tuy là nó không còn những cái cảnh xa hoa tráng lệ để cho mình chiêm ngưỡng giống như cái thời mà người ta còn sinh sống ở đây một cách thịnh vượng, nhưng mà những cái kiến trúc họ để lại cũng đã đủ để làm mình cảm thấy bị mê hoặc rồi, bị say đắm rồi. Em Quỳnh thì sao? Quá là nói là ấn tượng với lại cái Tài năng của con người hả? công trình mà con người xây ra. Và mặc dù là không có cái mặt trời sáng mà thời tiết cũng không thuận lợi, nhưng mình còn cảm nhận được cái vẻ đẹp. Đúng rồi. Đúng rồi, Dạ. rất tráng lệ, rất lộng lẫy, toàn bộ cái quần thể của nó cả một cái quần thể, cho nên là đứng góc nào xây góc nào cũng đẹp, xây bất cứ góc nào cũng đẹp. Bây giờ là mình tới cái nhà thờ đây rồi. Yeah, hi Quỳnh.
Về thôi nàng công chúa ơi. Không có hoàng tử nào đứng đợi. Ở tới tối rồi mà không có hoàng tử nào, thôi về. Chào anh, em đứng đây từ sáng. Em đứng đây từ sáng chứ không phải từ chiều. Em đừng dùng phương pháp nói giảm nói tránh. Chúng ta hãy nhìn thẳng vào sự thật là đã đứng đây từ sáng mà không có hoàng tử nào ra đón. Các bạn thấy người ta tạo những cái đường tròn giống như vầng hào quang ở trên cái cổng vào thành này hay quá phải không? Nhìn từ xa trên một cái mặt phẳng thì mình tưởng như là đó là một cái đường tròn liền lạc, nhưng thực tế không phải. Tức là cái đường tròn đó nó được vẽ trên những bức tường khác nhau ở những vị trí khác nhau, nhưng mà mình nhìn thẳng như vậy thì mình tưởng chừng như là nó là một cái đường tròn liền lạc, liền mạch. Phố cổ đã lên đèn. Buổi tối người ta chiếu đèn tòa thành đẹp quá. Nhưng mà bây giờ tụi mình đói rồi, tụi mình đi ăn cái đã. Hẹn gặp lại quý vị và các bạn trong tập tiếp theo nha. Au revoir, bye bye.